Thank you very much for coming and joining this session. I'm going to give you my lecture, my talk on joy of the gospel in the light of human development, genuine human development or integral human development and peace. Okay, Paul. Okay, sorry. Yeah, okay. Paul chào mừng các bạn đến với lớp. Thì hôm nay Paul muốn chia sẻ cái chủ đề ở trong cái tông huấn niềm vui tin mừng, mà nói về cái chủ đề là phát triển con người và sự hòa bình đích thực được khai triển ở trong cái tông huấn ấy. Okay. All right. Bien, how long am I supposed to have for this session, for lecture? How long? Biên ơi, ông hỏi là mà ông được trình bày bao nhiêu giờ? You until 9:30. 9:30. Yeah. 9:30. So 1 hour and a half minutes. 1 hour and a half. Yeah, 1 and a half. Yeah, Almost 1 and a half hours. Okay. All right. It means I'm not covering the whole contents of the joy of the gospel, but rather focus on some part of the contents in the light of human development. Ở đây sẽ khai triển một số điều ở trong Kinh Thánh đó, mà nhìn ở góc độ là sự phát triển của con người. Let me introduce first Vatican II or Second Vatican Council and dialogue, one of its essential or maxim of the council. Chúng ta bắt đầu bằng Vatican đệ nhị đó, và nói về việc đối thoại ở trong cái Vatican ấy. It is because I introduce it because the whole papacy of Pope Francis, or the exact documents of Pope Francis' Joy of the Gospel, is continuation of the spirit of Vatican II. Ở trong cái cộng đồng Vatican đệ nhị thì có đề cập tới một cái sự phát triển liên tục, nói đến ở trên xuyên suốt hết về giáo hội. To me, is a real success of Pope John the 23rd is Pope Francis. Chúng ta sẽ nói đến một cuộc sự xuyên suốt từ Đức Giáo Hoàng Phaolô thứ 6 này, Đức John Paul đệ nhị, và sẽ đến Đức Francisco. John 23rd was the one who summoned, who held the Vatican II Council. Đức Giáo Hoàng là Gioan thứ 23 là vị đã kêu gọi cái cộng đồng Vatican đệ nhị. Everybody knows that Vatican II was a revolutionary in terms of a ritual like this. Before the Vatican II, we have a mass like this. Chúng ta cũng biết đó là trước cộng đồng Vaticano thứ hai á, thì việc dâng lễ đó thì giống như các bạn nhìn thấy cái hình phía bên tay trái, đó là dâng lễ chúng ta hướng lên trên tất cả mọi người luôn, kể cả chủ tế. The priest presiding the mass, looking toward the world, not toward the people, not toward the Catholic. That's what we had before. Ý vừa mới nói là chủ tế hướng lên trên luôn, chứ không có quay về hướng giáo dân ở trong thánh lễ. Đó là điều đã xảy ra trước cộng đồng Vaticano thứ hai. It is a very symbolic action for priests to turn completely around and see the Catholic in front of him. That's what I mentioned revolutionary. Đây là một cái hành động giống như là biểu tượng đó, để cho thấy là mọi thứ đều quy hướng về Chúa, là trung tâm hết.
It would have been impossible for you Vietnamese or Korean to have mass in their own language without a Vatican II. Nếu không có công đồng Vaticano đệ nhị thì sẽ không có cái chuyện là chúng ta có thể dùng ngôn ngữ riêng, bởi vì ngôn ngữ sẽ là dùng tiếng Latin chung cho tất cả mọi nơi. Yeah, one of the central themes of the Vatican II is a renewal and updating. And renewal is kind of change. Updating is like corresponding to the era of today, and dialogue with the world. Một trong những cái điều nổi bật của công đồng Vaticano đệ nhị đó là việc canh tân, đổi mới, cập nhật. Nhất là việc nói về việc đối thoại với thế giới, ở trong đối thoại nhất là với kỷ nguyên của chúng ta từ thế kỷ thứ 20, 19, 20. Joy of the Gospel, the documents of Pope Francis, exactly following those three words: renewal, or change, or reform, updating, or dialogue with the world. Tông huấn niềm vui tin mừng của Đức Francisco chính xác là đã tập trung vô cái chủ đề mà các bạn thấy ở trên slide, đó là chủ đề là đổi mới, cập nhật và đối thoại với thế giới. Gaudium et Spes, it's a joy and hope in English. Gaudium et Spes in Latin. But one of documents of 16 documents of the Vatican II. Các bạn thấy cái từ Gaudium et Spes đó, cái từ đó là cái từ đó là nói tới một cái hiến chế từ cộng đồng, là kết quả của cộng đồng Vaticano thứ hai. Trong hiến chế đó thì nói tới niềm vui, niềm hy vọng và sự đối thoại với thế giới, là đi cùng với thế giới. Giáo hội là đóng vai trò như thế, chứ không chỉ giáo hội là trung tâm của thế giới. As I mentioned before, Vatican II produced 16 documents, which is very productive council, most productive council in church history. In that, the whole, the 15, not 16, nearly all of the documents is about the church. Cộng đồng Vaticano thứ hai là cộng đồng đã cho ra nhiều, gọi là document, đó là một cái tài liệu hay là nhiều cái kết quả, nhiều cái tông huấn nhất. Trong đó có lúc đầu ngài nói là 16, nhưng sau đó là sửa lại là 15. Trong cái đó 15 cái là đều nói về giáo hội, đều nói về thế giới. But the documents, Gaudium et Spes, I'm introducing now, it's much about the word, not the church. Trong đó thì cái tông hiến, cái hiến pháp, hiến chế Gaudium et Spes này thì nói rất nhiều, tập trung nhiều về cái tương quan của giáo hội với thế giới, về cái chủ đề cập nhật, đổi mới. Of course, that the word and church interrelated. Tất nhiên là thế giới và giáo hội là có một cái tương quan liên hữu, hay là tương quan bổ túc cho nhau. Okay, I read for you. The joys and the hopes, the griefs and anxieties of the men of this age. If you look at the bold and with underscore is important. The people of this age, who are we? Như là cái trích dẫn đó thì ngài đọc cho chúng ta là niềm vui và niềm hy vọng, cũng như là nỗi đau hay nỗi lo âu của con người ngày nay. Đó, tập trung vô cái từ là con người ngày nay, đó mới là trung tâm. Especially those who are poor or afflicted, especially in any way. These means the joys, hopes, griefs, and anxieties. These are the joys and hopes, the griefs and anxiety of followers of Jesus Christ. Who are we? Đặc biệt cái con người ngày nay thì lại trong đó là nhắm tới là người nghèo, hoặc là một cách nào đó là những người bị đàn áp. Thì cái thông điệp này muốn nói đến một cái điều đó là cái niềm vui hay là nỗi đau của con người ngày nay, nhất là người nghèo. Thì đó
cũng phải là niềm vui, niềm hy vọng, nỗi đau và niềm lo âu của những người theo chân Đức Kitô. This is a strong sentence, strong paragraph, most important paragraph of the whole the documents, because it's declared that the people in the world as a whole and the followers of the Jesus Christ, that's same. There's a strong unity between the people in the world and the follower of Jesus Christ. That's the same. Đây được kể như là một cái đoạn quan trọng nhất của hiến pháp Gaudium et Spes, vì nó nói đến một sự hiệp nhất. Những ai là đi theo Đức Kitô phải cảm thức được một điều là chúng ta phải có một sự hiệp nhất kết hợp với người nghèo. It is important because the church for the 2000 years past. I mean, during 2000 years, a church is very accustomed to differentiate the church and the word and the sacred and profane and the holy and the daily life. But we don't see any such difference and or discrimination here in this paragraph. Thật là quan trọng là chúng ta phải ý thức được là trong chiều dài 2000 năm tồn tại của giáo hội thì thực ra giáo hội vẫn hiểu như thế, đó là giáo hội luôn luôn là giáo hội cho người nghèo, kết hợp với người nghèo. Okay. All right. This is cover and the photo of Pope Francis and the Joy of the Gospel. Đây là cái trang bìa đó các bạn, về Đức Francisco và trang bìa của cái tông huấn Evangelli Gaudium, niềm vui tin mừng. All right. Then what is Evangelli Gaudium? It is a papal exhortation or papal document of Pope Francis, published in 2013 after the synod of evangelization. It is synthesis of the synod on new evangelization in 2012. Đây là bước đầu giải thích cho cái tại sao lại có cái tông huấn này. Thì tông huấn này nó xuất phát từ một cái kết quả từ cái thượng hội đồng bàn về là việc phúc âm hóa mới và diễn ra vào năm 2012, và đó là một cái lời kêu gọi của Đức Thánh Cha, Đức Francisco ở trong đấy. It is kind of a roadmap of Pope Francis or his what to do in his whole papacy. Đức Francisco đó, thì đây là giống như là một cái bản đồ dẫn đường ý tưởng của ngài để nói về cái điều mà phải làm của ngài nghĩ là phải làm. One of the main themes of Pope Francis is church renewal. Before I mentioned when I introduced Vatican II, or church reform in his term. Những chủ đề chính yếu của Đức Thánh Cha Francisco thì đã như đã nói hồi nãy, đó là bàn về sự đổi mới hoặc là sự canh tân của giáo hội. He said, a church not self-centered, but going out to peripheries, the poor, missionary disciple, a church which is poor and for the poor. This is main idea of his church renewal or church reform. Ý tưởng chính ở đây là nói đến một giáo hội không lấy mình làm trung tâm, một giáo hội biết đi ra đến những vùng ngoại biên, một giáo hội mà có những vị môn đệ mang tính truyền giáo, nghĩa là những người biết ra đi, và một giáo hội là người nghèo và cho người nghèo. In the document we have chapter number 4, especially number 176 to 258 is a good example or summary of Catholic social teachings. Và ở chương thứ tư đó, số 1176 đến 258 là một cái ví dụ tiêu biểu, hay là có thể xem là một cái tổng hợp
về những giáo huấn xã hội của giáo hội Công giáo. Yeah, I'm going to deal with the Pope Francis' concern, support for the poor. Chúng ta bây giờ nói đến là mối quan tâm của Đức Thánh Cha Francisco dành cho người nghèo. It's widely known that Pope Francis strongly criticized the current economic system. Đức Francisco đặc biệt phê bình về cái hệ thống kinh tế hiện nay đang xảy ra trên thế giới. In the paragraph 53, he said, "How can it be that it is not a news item when an elderly homeless person dies of exposure, but it is a news when the stock market loses 2 points? This is a case of exclusion." Ở số 53 ở trong tư liệu này đó thì có nói đến một ý, đó là làm sao lại có thể xảy ra một cái chuyện khi mà không hề có một cái tin tức nào, khi một người vô gia cư, già yếu, chịu chết, bị chết mà không có được ai nói đến. Nhưng mà một cái tin tức khi mà cái thị trường mất 2 điểm, thị trường chứng khoán đó, mất 2 điểm thì nó lại được nêu lên ngay. Thì đây là một trường hợp tiêu biểu của cái việc là loại trừ. In the same paragraph, he pointed out by saying, those excluded are no longer society's underside or its fringes or its disenfranchised. They are no longer even a part of it. Cùng đoạn đó có nói đến một ý nữa là những người bị loại trừ không chỉ là thành phần dưới đáy, ngoài rìa và bị loại bỏ của xã hội, nhưng thậm chí họ còn không được xem là một phần của xã hội đó nữa. The excluded are not the exploited, but the outcast, the leftovers. Những người bị loại trừ không còn chỉ là những người bị khai thác sức lao động, nhưng còn là những người bị bỏ rơi, bị vứt bỏ. Before many people, many experts on economics and politics criticize, economic system, the political system, by saying that, poor people are exploited under this regime or system. But here, Pope Francis pointed out they are not exploited, but they are outcasted, left off. That means they don't belong the society itself at all. They are abandoned, simply put it. Trước khi những cái người là nhà chính trị gia hay là nhà kinh tế, nhà hảo tâm đủ thứ đề cập đến cái thời đại ngày nay, thì những người bị loại trừ là bị khai thác quá nhiều, bị bóc lột sức lao động. Thế thì Đức Francisco còn nói xa hơn nữa, khi Ngài nhấn mạnh rằng là họ không có bị bóc lột, nhưng thực ra là họ đã bị loại trừ hoàn toàn, bị bỏ rơi, giống như là không được kể đến là một thành phần trong xã hội. Okay, what is the alternative then? What is Francis' alternative, which is integral human development? Giải pháp của Đức Francisco là gì? Ngài đề ra giải pháp đó là sự thăng tiến con người toàn diện. Pope Francis proposed an integral or holistic human development as an alternative to the infinite competition, limitless competition, and economic and cultural polarizations and exclusion led by the neoliberalism or total open market system. Đức Francisco đề nghị một sự thăng tiến con người toàn diện như là một giải pháp cho sự cạnh tranh không ngừng, giải pháp cho tiến trình phân cực và loại trừ về mặt kinh tế và văn hóa, vốn là đã bị lèo lái bởi chủ nghĩa tân tự do, hoặc là một cái hệ thống thị trường hoàn toàn mở.
I think it's a Vietnamese, the people also have the same experience because although you under in a communist regime, the neoliberalism or total open market system affect your nation, your country or people too. Tôi nghĩ rằng các bạn là những người đang sống dưới chế độ cộng sản có lẽ cũng cảm nhận được cái chủ nghĩa tân tự do và cái hệ thống thị trường hoàn toàn mở đã ảnh hưởng lên các bạn như thế nào. The total open market system is the world in which markets and money have become idols. The culture that uses humans and throw them away like consumables. Một thế giới mà trong đó các cái thị trường và tiền bạc đã trở thành những mẫu tượng. Một cái nền văn hóa mà đã sử dụng, sau khi đã sử dụng con người rồi vắt kiệt con người thì đã vứt bỏ họ đi như những món hàng tiêu dùng. He links the issue of human development with the common good and peace. Đức Francisco đã nối kết cái chủ đề về sự thăng tiến con người với cái công ích và hòa bình. Okay, this is the Father Louis Livre, who is the major contributor development of peoples, which is one of major encyclicals of Pope Paul VI, the successor, one of the successor of Pope John 23rd. Ta thấy bên tay trái ở trên hình đó là cha người Pháp dòng Đa Minh tên là Louis Livre. Ngài là người đóng góp chính yếu cho cái sự phát triển của các dân tộc mà được thỉnh nguyện bởi Đức Giáo hoàng Phaolô thứ 6, là cái hình phía tay phải. Đức Giáo hoàng Phaolô thứ 6 là vị kế nhiệm của Đức Giáo hoàng Gioan thứ 23. The Franciscan Dominican Father Louis Livre is one of the main contributors, not only development of people or Popularium Progressio in Latin and published in 1967, but he's one of the also contributor to the Gaudium et Spes we mentioned already before. Cha Louis Livre không chỉ là người đã đóng góp chính yếu cho cái văn kiện là sự phát triển của muôn dân ở trong cái cộng đồng, mà còn là người đã đóng góp rất nhiều chính yếu cho cái ý tưởng về sự thăng tiến con người toàn diện. Integral human development is his own idea, not Pope Francis, not the Paul VI. Cái tư tưởng là sự thăng tiến con người toàn diện chính là tư tưởng của cha Livre, chứ không phải là ý tưởng của Đức John Paul. As economist, the Father Livre has applied the methodology of C Church Act, the principle of Catholic social teaching, the human development around Asia, Africa, and Latin America after World War II. Vì là một nhà kinh tế học nên cha Livre đã áp dụng cái khoa sư phạm, cái phương pháp học về cái phương pháp đó là xem, xét và làm, dành cho sự phát triển của con người cho những vùng châu Á, châu Phi, châu Mỹ Latin sau Thế chiến thứ hai. Okay. Indeed, development development of peoples or Populum Progressio to a joy of the gospel, we have social concern, charity in truth in between. Trước khi chúng ta có tông huấn niềm vui tin mừng đó, thì chúng ta có những cái tông huấn khác của các vị giáo hoàng khác nhau. Như chúng ta thấy Phaolô thứ 6 là có thông điệp về sự phát triển muôn dân. Đức Gioan Phaolô đệ nhị thì có là mối quan tâm xã hội, thông điệp về mối quan tâm các vấn đề xã hội. Đức Benedict thứ 16 là có là bác ái trong chân lý. I've introduced four different the documents here in regard to human development. Ở đây là ông ta nói đến có 4 thông điệp mà sẽ đề cập ở trong cái bài này. Catholic Church is expert
when it comes to human development is concerned. Giáo hội Công giáo là một chuyên gia về sự thăng tiến của con người, về cái chủ đề đó. Pope Paul VI published the development of people in 1967, in which he pointed out the polemic gap between the North and South. The North meaning, the country, the wealthy country in the Europe and the United States and North America and so on. The South representing, Asia, Latin America, Africa, and so on, economically speaking, urging balanced development of all peoples. Đầu tiên là để nói đến thông điệp của Đức Giáo hoàng Phaolô thứ 6 là thông điệp về sự phát triển muôn dân. Thì trong thông điệp này ngài đã chỉ ra một cái khoảng cách gần như là phân cực, một cái sự phân cực giữa miền Bắc và miền Nam. Miền Bắc ở đây là ám chỉ đến những nước của châu Âu như là của Mỹ, của Ý, của Pháp vân vân. Còn miền Nam là nói đến những cái nước thấp hơn như là những nước của bên châu Á, ở châu Phi. Và ở trong cái tài liệu này đó là thúc đẩy đến một sự phát triển cân bằng hơn cho muôn dân. Ý nói là đừng có để nó phân cực nữa. After 20 years, John Paul II published Social Concern, which also written in light of the human development. 20 năm sau thì Đức Giáo hoàng John Paul đệ nhị đã có một cái thông điệp tiếp nối, đó là thông điệp về các mối quan tâm về vấn đề xã hội. In that, Pope John Paul II stressed that the human development must have a spiritual dimension, which should be included in the process of a human development. Trong thông điệp này, Đức John Paul đệ nhị đã nói rằng sự thăng tiến con người thì phải có thêm cái chiều kích thiêng liêng nữa. Yeah, after around 20 years later, it was Benedict XVI who published his encyclical named Charity in Truth. Khoảng 20 năm sau nữa thì Đức Giáo hoàng Benedict thứ 16 lại có một cái thông điệp là bác ái trong chân lý. Trong này bàn về tập trung về những vấn đề là toàn cầu hóa, những khủng hoảng của sinh thái học, rồi những cái quy định của các cơ sở tài chính. Of course, he focused on the human development with special stress on the globalization, ecological crisis, regulation of the financial institution in the world. Ngài là chú tâm vô những cái mảng này, nhưng thực ra là những mảng này cũng là khai triển chiều kích là sự thăng tiến của con người mà thôi. Yeah, after Pope Benedict XVI, it was Pope Francis who published The Joy of the Gospel in 2013. Rồi sau đó thì khoảng 20 năm nữa, thì khoảng 10 năm sau đó, hơn 10 năm, thì Đức Francisco lại cho ra cái tông huấn về niềm vui tin mừng, và tông huấn là được tán dương. And also he published Be Praised, or more well-known Laudato Si is Be Praised, published in 2015. Và có cái tông huấn về là được tán dương đó. Rồi ngài Paul cũng nhắc đến một cái khác, đó là Laudato Si, nói về sinh thái học nữa. So two the documents, Joy of the Gospel and Be Praised, or Laudato Si, it have the focus of the integral human development and integral ecology. Ba tông huấn này đó thì đều là nói đến cả việc thăng tiến con người toàn diện lẫn đến sinh thái học toàn diện. Which is why we have more than around 5 documents, especially on the concept of human development, which is why I call Catholic Church expert on human development. Chúng ta thấy là có đến 5 cái thông điệp tông huấn qua các đời giáo hoàng bàn về việc
thăng tiến con người toàn diện. Chính vì vậy mà tôi mới nói rằng giáo hội Công giáo là một chuyên gia về cái chủ đề thăng tiến con người toàn diện. It is so much so that Catholic Church contribute to the world, especially when it comes to the UN program like MDG or Millennium Development Goal or SDG or Sustainable Development Goal. Đây được xem là một cái đóng góp của giáo hội Công giáo dành cho thế giới, đặc biệt là trong một số chương trình ở Liên Hợp Quốc. Rồi ông nói là mấy cái chương trình viết tắt gì đó thì thầy không biết. So MDGs finish, which start 2000 until 2015, and followed by the SDG, Sustainable Development Goal, starting 2015 up until today, to 2000 until 2030. Có những cái chương trình đó đã được triển khai khoảng sau năm 2000, rồi sau đó lại tiếp tục được khai triển nhiều nữa ở trên thế giới, có sự đóng góp của Công giáo. Okay, let me briefly introduce a little bit further on each document. First, development of peoples. Chúng ta sẽ đi vào từng cái tài liệu để xem cái sự đóng góp của giáo hội Công giáo của chúng ta. Pope Paul VI clearly pointed out in the Article 47 by saying it is not just a question of eliminating hunger and reducing poverty. Đây là thông điệp của Đức Thánh Cha Đức Thánh Cha Phaolô thứ 6 ra đời năm 1967. Thì chủ đề của nó nói đến là đó không chỉ là vấn đề của việc đó là loại bỏ nghèo đói và giảm thiểu sự nghèo khổ. He's talking about what the human development means. Yeah. Ngài nói đến như thế nào là một cái sự phát triển con người toàn diện. It is not just a question of fighting wretched conditions, though this is an urgent and necessary task. Đây không chỉ là một vấn đề về cái việc là phải tranh đấu và chiến đấu với những cái hoàn cảnh đau khổ cùng cực, mặc dù việc chiến đấu ấy cũng là một cái nhiệm vụ cần thiết và cấp thiết. It involves building a human community where man can live, people can live truly human lives. Ngài nói rằng đó là thực ra nó liên quan đến việc là xây dựng một cái cộng đồng con người, nơi mà con người có thể sống thực sự như là một con người. And building a human community where liberty is not an idle word, where the needy Nazareth is, as you know, the beggar in the gospel. Needy Nazareth can sit down with the rich man at the same banquet table. Đó là vấn đề là xây dựng nên một cái cộng đồng con người, nơi mà sự tự do không chỉ là những lời nói trống rỗng, nơi mà cái anh ăn xin Lazaro đang có nhu cầu, đang đói khát đó, có thể ngồi được chung bàn, ăn chung mâm với người giàu có. So what Pope Paul VI describing when he's explaining the liberty or human development is not the Nazareth, satisfied being fed by the crumbles falling from the rich people's the dining table. Điều mà đang được bàn đến ở đây Đức Phaolô thứ 6 nói có nghĩa là chúng ta không chỉ nhắm đến cái việc mà cho người nghèo ăn, mà còn nhắm đến những việc khác nữa. What Pope VI mean by human development is that the beggar Nazareth stand up, get up, and walk toward the rich people's the banquet table
and sit down there in a very equal manner, eat together, which means liberation from being poverty. That's what the human development means to Yeah. him and people. Cái điều mà phải nhắm tới hơn nữa không chỉ là cho người nghèo ăn, mà thực sự á, Đức Phaolô thứ 6 á, Ngài nhắm tới cái việc mà chúng ta phải xây dựng sao để cho người nghèo được tự do, mà có thể được tự do khỏi cái nghèo đói đó, mà có thể được xếp như là ngang hàng, ngang phẩm giá với những người giàu. Okay, this is Pope Paul VI. Đây là chân dung của Đức Giáo hoàng Phaolô Đệ Lục, Phaolô 6 đó. And we have a social concern in 1987 by Pope John Paul II. Chúng ta đi tiếp đến cái thông điệp những mối quan tâm về những vấn đề xã hội của Đức Giáo hoàng Gioan Phaolô đệ nhị vào năm 1987. He said, development which is not only economic must be measured and oriented according to the reality and vocation of man seen in his totality, namely according to his interior dimension. Ngài nói rằng sự phát triển đó, thì không chỉ là ở trong về mặt kinh tế, nhưng mà nó còn phải được đo đếm, phải được dẫn dắt, định hướng dựa trên cái thực tế và ơn gọi của con người. Khi mà cái thực tại và ơn gọi con người đấy được nhìn nhận ở trong cái tính toàn thể của con người, có nghĩa là được nhìn nhận dựa trên chiều kích nội tâm của con người. So trying to achieve true development, we must never lose sight of that dimension, which is in the specific nature of man, who has been created by God in his image and likeness. It is a bodily and spiritual nature. Để có thể đạt được cái sự thăng tiến đích thực về con người, thì chúng ta không bao giờ được phép quên đi cái chiều kích ấy, vốn là cái bản chất cụ thể của con người, và bản chất này đã được Thiên Chúa dựng nên khi ở trong sách Sáng Thế Ngài nói rằng Ngài dựng nên con người theo hình ảnh và giống hình ảnh của Ngài. All right, we have this is Pope John Paul II. Đây là chân dung của Đức Giáo hoàng Gioan Phaolô đệ nhị. Okay. Now we have Charity in Truth 2009. Chúng ta đi đến cái thông điệp là bác ái trong chân lý của Đức Giáo hoàng Biển Đức thứ 16. Yeah, published by Pope Benedict XVI, who said, life in many poor countries is still extremely insecure and becomes worse, contrary to the hopes expressed by Paul VI. Đức Biển Đức thứ 16 nói rằng đời sống ở trong nhiều cái quốc gia nghèo đói thì vẫn còn cực kỳ là thiếu an toàn, và nó trở nên ngày càng tồi tệ hơn, và nó đang diễn biến ngược lại với cái niềm hy vọng mà Đức Giáo hoàng Phaolô thứ 6 đã diễn tả trước đó. Benedict XVI pointed out that and support the idea of Pope Paul VI, and said that the elimination of world hunger has also, in the global area, become a requirement for safeguarding the peace and stability of the planet. Và Đức Biển Đức 16 tiếp tục cổ suý cho tư tưởng của Đức Phaolô thứ 6, nói rằng đó là việc loại bỏ sự nghèo đói trên thế giới đó, xét ở bình diện đó là cái kỷ nguyên toàn cầu, thì cũng đã trở thành một cái đòi hỏi để mà bảo vệ cho nền hòa bình và sự vững bền của hành tinh này. In paragraph 42, he said, globalization is neither good nor bad.
The process of globalization, if badly directed, however, they can lead to an increase in poverty and inequality. Ở số 42 thì Ngài còn chỉ ra rằng quá trình toàn cầu hóa thì nó không tốt mà cũng không xấu. Các tiến trình của sự toàn cầu hóa, tuy nhiên các tiến trình của sự toàn cầu hóa nếu mà được dẫn dắt một cách sai lầm thì chúng cũng sẽ dẫn đến một sự gia tăng của nghèo đói và bất công. Now we are living under globalization like this. You are in Vietnam. I'm in Korea now. Although we have a 2 hours time difference, but this is an impact of globalization. Toàn cầu hóa là một cái hiện tượng mà chúng ta đang sống trong đó. Chúng ta đều kinh nghiệm được khi mà chúng ta, như là tôi ở Hàn Quốc, các bạn ở Việt Nam và nhiều quốc gia khác, chúng ta có thể sống chung, làm việc chung với nhau. If we use or utilize globalization in a bad manner or wrongly, globalization can make us in a difficult situation like increasing poverty and inequality. Yeah. Cho nên Ngài mới chỉ ra, Đức Thánh Cha đó mới chỉ ra đó, nếu mà quá trình toàn cầu hóa đó mà nó sẽ trở nên xấu hay là gia tăng nghèo đói nếu mà chúng ta không có sử dụng nó cho đúng cách. Okay. And he said, Pope Benedict XVI said, our relationship to the natural environment. He focused more on the ecological crisis. Đức Benedict thứ 16 nói là mối tương quan của chúng ta đó, nói về mối tương quan của chúng ta đối với cái môi trường tự nhiên, và cái môi trường tự nhiên ấy là món quà của Thiên Chúa ban cho tất cả loài người. The environment is God's gift to everyone. It's contrary to authentic development to view nature as something more important than the human person. Cho nên á, nếu xem tự nhiên quan trọng hơn con người á, thì thực ra điều đó cũng trái với sự phát triển thực sự. He warned that although nature is important, but not more than a human person himself or herself. Và nhắc lại ý vừa mới nói đó, thì mặc dù chúng ta nói tới môi trường, nhưng thực sự mà nói thì chúng ta không thể xem môi trường là quan trọng hơn con người được. But also he pointed out that it is necessary to reject the opposite position, which aims at total technical dominion over nature, because the natural environment is more than a raw material. Nhưng mặt khác á, thì Ngài cũng nói đến sự cần thiết là chúng ta cũng phải đừng có rơi vào cái thái cực đối ngược, đối thái cực còn lại đó. Đó là thái cực mà chúng ta nhắm quá nhiều vào cái quyền thống trị của khoa học kỹ thuật trên tự nhiên. Lý do là bởi vì môi trường tự nhiên thì lại quan trọng hơn là những cái nguyên liệu khoáng sản ở trong đó. Okay, this is Pope Đây là Đức Benedict thứ 16. who is still alive in 92 or 3 years old now. Nhà Ngài vẫn sống và đã trên 90 tuổi rồi. Now we have the joy of the gospel, Evangelli Gaudium. Thì đây chúng ta qua cái tông huấn niềm vui tin mừng của Đức Francisco. It is about the ecological renewal, ecological reform, which cannot be deferred, it cannot be stopped. Ở trên bàn đấy một vấn đề chính, đó là cái việc canh tân giáo hội á, là một cái việc không thể bị trì hoãn được, phải làm ngay. He said in the paragraph 27, I dreamed of a missionary impulse capable of transforming everything.
so that the church's customs, way of doing things, times and schedules, language and structures can be suitably channeled for the evangelization of today's world rather than for her self-preservation. Đức Francisco nói rằng là tôi mơ ước đến một cái nhịp đập truyền giáo ở trong giáo hội đó, có cái nhịp đập ấy là có cái khả năng để biến đổi mọi thứ, transform, và nhờ đó những cái văn hóa của giáo hội, những cách thức hành động của giáo hội, những cái thời gian và những cái thời khóa biểu, những cái ngôn ngữ rồi những cấu trúc của giáo hội có thể trở nên là một cái kênh, một cái nguồn truyền thông thích hợp cho cái việc phúc âm hóa cho thế giới ngày hôm nay, hơn là giáo hội chỉ cố gắng để tìm đến sự an toàn cho chính nó. He goes on to say, I prefer a church which is bruised, hurting, and dirty because he has been out on the streets rather than a church confined and clinging to its own security. Số 49 Ngài cũng lặp lại là Ngài nói rằng, Đức Francisco nói rằng, tôi mong muốn nhiều hơn nhiều về một giáo hội mà bị thương tích, bị đau đớn, bị vấy bẩn, bởi vì nó nghĩa là giáo hội đó đã đi ra ngoài đường phố để giúp cho con người, hơn là một giáo hội chỉ cố gắng đóng khung và gắn vào với sự an toàn của chính nó. In 26, paragraph 26, he said, Christ summons the church as she goes her pilgrim way to that continual reformation of which church always has need, insofar as church is a human institution here on earth. Ở số 26, Ngài nói, Đức Kitô đã kêu gọi giáo hội, nghĩa là thành lập giáo hội đó. Khi còn trên đường lữ hành thì giáo hội phải vươn đến sự canh tân liên tục ấy. Đó là nhu cầu không ngừng của giáo hội, vì giáo hội vẫn còn là một tổ chức con người ở đây, ngay trên trái đất này. Yeah, moving on to the next paragraph. From the heart of the gospel, we see the profound connection between evangelization and the human advancement or human development, which must necessarily find expression and develop in every work of evangelization. Ở trung tâm của tin mừng thì chúng ta nhận ra rằng có một sự nối kết sâu sắc giữa việc phúc âm hóa và việc thăng tiến con người. Và cái việc này đó, sự kết nối này đó, thì nhất thiết phải tìm thấy sự diễn tả và sự phát triển trong mọi cái hoạt động của việc phúc âm hóa. Now here he pointed out evangelization and the human development has close relationship one from another. Ở đây thì Ngài muốn nhấn mạnh đó là hai cái hoạt động đó là phúc âm hóa và sự thăng tiến con người thì có một nối kết, có một sự nối kết với nhau rất là gần gũi. Okay. In paragraph 188, he said, he used citing the Mark Gospel of Mark. He said, you yourselves give them something to eat. It means working to eliminate the structural causes of poverty and promote the integral development of the poor, as well as small daily acts of solidarity in meeting the real needs which we encounter. Ở đây Ngài trích dẫn cái tin mừng ở Marco đó, chương 6 câu 37 là Chúa Giêsu nói rằng chính các anh hãy cho họ cái gì để ăn đó. Thì Ngài giải thích cái câu nói đó có nghĩa rằng là phải làm việc để loại bỏ những nguyên nhân về mặt cấu trúc đã gây ra tình trạng đói nghèo và để cổ võ cho sự phát triển toàn diện của người nghèo, cũng như là nói về những cái hoạt động hàng ngày mà nho nhỏ ở hàng ngày đó
của sự đoàn kết khi mà phải đáp ứng đến những nhu cầu thực sự mà chúng ta gặp phải. In paragraph 219, Pope Francis pointed out, in the end, a peace which is not the result of integral development will be doomed, will be nothing, will be cursed. Ở số 219 thì Đức Thánh Cha Francisco nói rằng cuối cùng một cái hòa bình mà không có phải là xuất phát từ việc thăng tiến toàn diện thì sớm muộn gì cũng sẽ bị sụp đổ mà thôi. So it will always spawn or produce new conflicts and various forms of violence. Cái loại hòa bình ấy thì lúc nào nó cũng sinh ra nhiều cái mâu thuẫn mới và những cái hình thức bạo lực khác nhau. Here, Pope Francis clearly linked between the peace and integral human development. Ở đây thì Đức Francisco cố gắng nối kết hai cái chiều kích, đó là sự hòa bình và sự thăng tiến toàn diện. Indeed, here, Pope Francis repeated idea of Pope Paul VI, like he who said, human development is another name of peace. Ở đây thì Đức Francisco lặp lại cái ý tưởng của Đức Giáo Hoàng Phaolô thứ 6 để nói rằng đó là sự thăng tiến toàn diện của con người đó thì thật ra nó cũng là sự hòa bình. Then is what is a field hospital? Chúng ta tiếp tục nói đến một ý tưởng khác của Đức Francisco, đó là cái khái niệm về cái bệnh viện dã chiến. Field hospital is one of Pope Francis' idea on the church for ecology. Đây là cái từ của Đức Francisco đã sáng tác ra để nói về giáo hội. He said, the thing the church needs most today is the ability to heal wounds and to warm the hearts of the faithful. Ngài nói rằng điều mà giáo hội cần phải làm ngày hôm nay, mà cần làm nhất đó là cái việc mà chữa lành những vết thương, xoa dịu những tấm lòng, những con tim của các tín hữu. Church needs nearness, proximity. I see the church as a field hospital after battle. Giáo hội cần cái sự gần gũi, thân mật. Tôi nhìn thấy giáo hội như là một bệnh viện dã chiến. Ý ở đây nói là bệnh viện ở ngoài, giống như kiểu ngoài trời đó, nhưng mà ở đằng sau cái cuộc chiến đó thì dùng cái từ chung là bệnh viện dã chiến. Because it is useless to ask a seriously injured person if he has a high cholesterol and about the level of his blood, the sugars. Chẳng có ích gì khi mà hỏi thăm một người bị thương nghiêm trọng nếu mà anh ta thì lại có những cái mức cholesterol cao và phải lại hỏi về cái mức độ đường ở trong máu của anh ta đến đâu thì không có ích lợi gì. Yeah, it is quite a vivid example that Pope Francis brought here. Đây là một cái ví dụ tương đối sống động mà được Đức Francisco đề ra. For him, the field hospital as a church is never ask dying people whether he has a high cholesterol or a level of blood sugars, but heal them, cure them, in order to not let him die. Ý tưởng ở đây là nếu mà một người bị thương gần như chết rồi đó thì cần phải chữa lành cho họ, chứ không có phải lúc đó mà lại đi hỏi họ coi là cholesterol cao không, rồi đường trong máu cao không. Đi hỏi mấy cái đó chẳng có ích gì hết.
So the church which goes forth to the word, going out to the word, especially the poor and marginalized. It is not the church, not navel gazing. Look at his, navel, not self-comporting, not clergy-centered. Ngài nói rằng là giáo hội thì phải là đi tới, go forth, đi vào trong thế giới, đặc biệt là phải đi đến với người nghèo và những người ở ngoại biên, những người bỏ rơi đó. Đây phải là một giáo hội mà không có lúc nào cũng xem mình là lỗ rốn vũ trụ, không có vuốt ve chính mình, và giáo hội này cũng không phải là một giáo hội dành cho giáo sĩ, là có tính giáo sĩ trị. According to Pope Francis, the time is very urgent. We are in a serious emergency battle. To be able to respond faithfully, we must find new ways that people will experience God's mercy. Đức Francisco nhấn mạnh là thời gian đã khẩn cấp lắm rồi. Chúng ta đang ở trong một cuộc chiến khẩn cấp và nghiêm trọng. Để đáp ứng lại một cách trung thành thì chúng ta phải tìm ra những cách thức mới để các tín hữu và con người có thể kinh nghiệm được lòng thương xót của Thiên Chúa. Okay, Francis' view on evangelization. Evangelli Gaudium. Okay. Đây là tầm nhìn của Đức Francisco về việc phúc âm hóa. Evangelli Gaudium, which says succession and development of integral human development by Paul VI, as I mentioned before, expressed as a progress of each person and whole person. Trong tôn huấn niềm vui tin mừng thì cái sự thành công và phát triển của cái việc phát triển con người toàn diện được đề ra bởi Đức Giáo hoàng Phaolô thứ 6 đó, thì bây giờ là được diễn tả như là một tiến trình của mỗi người và của toàn thể con người. In paragraph 183, he said, he pointed out the social dimension of the gospel, not individual focus, individual based reading gospel, but the social dimension of the gospel. Ở đây nói tới những chiều kích xã hội của tin mừng đó, nằm bên số 183, thì nhấn mạnh đến chiều kích xã hội nữa, chứ không chỉ nói đến những cá nhân này cá nhân kia phát triển, mà sự phát triển đây phải là của xã hội nữa. No one can demand that religion should be relegated to the inner sanctum of personal life without influence on societal and national life. Nghĩa là không ai có thể đòi hỏi là tôn giáo cứ phải luôn luôn là chỉ được nói đến những vấn đề, những địa hạt về đời sống cá nhân mà thôi, mà tôn giáo chẳng hề có ảnh hưởng gì đến xã hội và đời sống của một quốc gia. He goes on to say, God in Christ redeems not only the individual person, but also the social relations existing between men. Lý do là vì Thiên Chúa ở trong Đức Kitô đã cứu chuộc con người là không chỉ là từng cá nhân một, nhưng đã cứu là tất cả xã hội nữa. Nó nằm ở trong các tương quan xã hội giữa người với người. Now he again focused on the relationship between evangelization and the human progress, saying that a close relationship between evangelization and human development at the heart of the gospel, emphasis on a strong bond between accepting messages of salvation and true brotherhood. Ở đây thì Ngài muốn nói hai chiều kích, đó là chiều kích phúc âm hóa và sự phát triển con người. Và Ngài nói rằng là một cái tương quan gần gũi giữa việc của phúc âm hóa và sự phát triển con người thì đó chính là trọng tâm của tin mừng. Ngài nhấn mạnh vào một mối dây mạnh mẽ giữa việc chấp nhận thông điệp cứu chuộc và một cái tình huynh đệ thực sự. Thực ra ý muốn nói là hai cái đó gần như là một. Okay. We're going to deal a little bit further of the relationship between evangelization and human development. Chúng ta đi xa hơn một chút về chủ đề này, đó là sự liên kết giữa phúc âm hóa và phát triển con người.
In paragraph 181, he said, evangelization would not be complete if it did not take account of the unceasing the interplay of the gospel and of man's people's concrete life, both personal and social, which is the principle of the universality intrinsic to the gospel. Việc phúc âm hóa thì sẽ không bao giờ có thể gọi là hoàn tất hay là trọn vẹn nếu việc phúc âm hóa không có cân nhắc đến cái mối tương quan không ngừng giữa tin mừng và đời sống cụ thể của từng người. Đời sống cụ thể ấy là bao gồm cả chiều kích cá nhân và chiều kích cộng đồng. Và đây vốn là một cái nguyên tắc phổ quát đã được ẩn tàng và nội tại ở trong tin mừng. He much focused on missionary disciple when it comes to evangelization. Đức Francisco nhấn mạnh đến những cái người môn đệ truyền giáo khi mà ngài nói đến việc phúc âm hóa. So the true evangelization for him, for Francis, both human development and peace to be considered. Phúc âm hóa thực sự thì đó phải là cả hai chiều kích, đó là chiều kích việc phát triển con người và cái hòa bình phải được đi với nhau. Human development as a peace, which is not just an absence of the violence, which should be realized specifically in their daily lives. Việc phúc âm hóa mới, phúc âm hóa mới mẻ đó, thì đó là cái hòa bình thực sự không phải là không có bạo lực, nhưng thực ra nó là sự phát triển về mặt kinh tế, văn hóa và thiêng liêng mà mỗi cá nhân và cộng đồng loài người như là một toàn thể phải nhận ra điều đó. Maybe I read a little bit closely because I think this is important. What is mean by new evangelization for Pope Francis? Tôi muốn nhấn mạnh vô để hiểu thêm như thế nào là một cái sự phúc âm hóa mới. Peace is not just the absence of violence, but the economic, cultural, and spiritual development that individuals and humanity as a whole must realize specifically in their daily lives. Ý này mới nói hòa bình ở đây là hiểu sâu hơn, là không phải là không có bạo lực, mà hòa bình phải là một sự phát triển về mọi mặt mà cá nhân và cộng đồng phải có. Right. And he criticized the neoliberalism we mentioned already, so I skip this part. So one of the criticism by Pope Francis of this current economic system is like a trickle-down economic theory. Đức Francisco phê bình cái nền kinh tế hiện nay, đó là cái nền kinh tế dùng là trickle down, là nền kinh tế nhỏ giọt. What is a trickle-down theory is when you look at this picture, both of them, when the someone pour the wine or liquor, symbolizing is kind of a benefit from economy, is the first glass is full of wine, and then is overflowing to the other glasses benefit. This is the theory of the trickle-down theory. Chúng ta nhìn cái hình phía trên đó, chúng ta thấy là một chai rượu đổ xuống cái ly ở trên, rồi cái ly đó sẽ tràn ra những ly khác. Thì đó là cái lý thuyết là về nền kinh tế nhỏ giọt. Và đó là lý thuyết thôi. But quite, contrary to the theory, what actually happened is not, not similar, not even, close. Because when the liquor poured the first into first glass, it's not the overflow. It's the first, as you see the next the
picture, you see the first glass is getting bigger and bigger. So all the liquor, the wine, is only full with the first glass. Lý thuyết đẹp là thế, nhưng thực tế thì lại đau lòng. Đó là chúng ta thấy ba cái hình ở dưới. Khi rượu đổ lên cái ly đầu tiên ở trên thì nó không có chảy xuống dưới, nhưng mà dần dần cái ly nó to dần ra, để rồi chỉ chứa có mỗi được một cái ly mà thôi. Look at the cartoon right side. You see the same logic. He pour the wine is a big first glass, and supported by the thin people. But it's not full with wine. It's not overflow according to the theory, unlike the theory. Tấm hình bên phải là một tấm hình diễn tả thực tế hơn nữa. Khi chúng ta thấy một người rất mập đứng trên vai một người gầy, và cái ly thì lại không có đầy, mà cái bình rượu đổ vô thì là không còn giọt nào, để diễn tả thực tế của xã hội thế giới ngày hôm nay với lý thuyết nhỏ giọt là nó không có thật. Khi mà người giàu lấy hết của người nghèo mà vắt kiệt luôn, thì cũng không đổ đầy cái túi tham của người giàu. Who is the sufferer from actually what happened? This is, those glasses are down below, and also the people, thin one, sustaining the heavy, the well-fed person who had held holding the battle. So poor people supporting the wealth people is symbolizing that way. Ngài giải thích thêm, khi mà người gầy cõng người giàu thì nói đến cái việc mà cuối cùng là người nghèo là nuôi người giàu, người nghèo bị bóc lột phải nuôi người giàu. This is symbolizing the gap between why the polemic economic gap between the rich people and poor people. Đây là hình ảnh biểu tượng để nói cái thực trạng. Thực trạng trên xã hội ngày nay đó là sự phân cực, sự phân cấp quá rõ ràng giữa người giàu và người nghèo trên thế giới. Another theory is a spillover. So similar, when liquid or water is spill over one area, it's spread to other and to the whole the reason, whole world, which is not true, which is not proved to be right. It's proved to be wrong. Một cái chủ thuyết khác đó là chủ thuyết spillover, đó là giống như đổ trào đó. Thì để nói tới biểu tượng kiểu như là từ ngân hàng đó, hay là từ kho bạc ở đâu đó sẽ đổ tràn ra nuôi dưỡng hết mọi người trong xã hội, nhưng mà thực tế thì nó không có xảy ra như thế. With this criticism of the spillover theory or the trickle down theory, Pope Francis strongly criticized current economic system. Với hai hình ảnh đó thì Đức Francisco là cực kỳ phê bình, cũng gọi là lên án đó cái hệ thống kinh tế của thế giới hiện nay. So he said in the paragraph 55, we have created new idols, the idolatry of money and the dictatorship of impersonal economy, lacking a truly human purposes. Ngài nói rằng trong số 55 là chúng ta đã tạo ra những ngẫu tượng mới. Việc thờ con bò vàng xưa kia đã quay trở lại với một phiên bản mới mẻ và tàn bạo của việc thờ cúng tiền bạc và sự độc đoán của một nền kinh tế phi nhân tính, vốn là không có lấy sự phát triển của con người làm mục đích. Okay, I moving to another slide. So we have the new tyranny is born, invisible and often visual, which unilaterally and relentlessly imposes its own laws and rules.
một cái chế độ chuyên chế vô hình mới đã được thiết lập, đôi khi nó tiềm ẩn và áp đặt luật lệ và những quy tắc của nó một cách đơn phương mà không ngừng. Which is the thirst for power and possessions, which is knows a limit. In this system, which tends to devour everything. Cái nạn tham quyền và tham của thì là không có giới hạn. Rồi trong cái hệ thống này là hệ thống có khuynh hướng nuốt chửng tất cả mọi điều ngăn trở việc gia tăng lợi nhuận. Những gì dù là mong manh như là môi trường thì lại không có thể tự vệ được trước lợi ích của kinh tế. Okay, let's move to another one. He said, I tried to make explicit once again the inescapable social dimension of the gospel message and to encourage all Christians to demonstrate it by their words, attitudes, and deeds. Not only verbalize it, but also you need to do practically what you are supposed to do. Ở số 258 thì Đức Francisco đã nói rằng là tôi đã cố gắng để làm một lần nữa, làm cho nó rõ ràng ra về cái chiều kích xã hội mà chúng ta không thể tránh né được của tin mừng, của thông điệp tin mừng. Và Ngài cũng khuyến khích mọi Kitô hữu là hãy bày tỏ, hãy diễn tả điều đó ra, không chỉ bằng lời mà còn bằng thái độ và hành động nữa. Pope Francis quotes Benedict XVI saying that the church cannot and must not remain on the sideline in the fight for justice. Ngài trích dẫn cái câu nói của Đức Benedict nói rằng là giáo hội thì không thể và không được phép chỉ giữ mình ở ngoài lề của cuộc chơi trong cuộc chiến chống lại hay là cuộc chiến giành giật lại công bằng. So we have four principles of peace. Number one, time is greater than space. Chúng ta bây giờ nói đến 4 nguyên tắc của việc xây dựng hòa bình. Nguyên tắc thứ nhất là thời gian thì lớn lao hơn là không gian. I read the italic in blue. The limitation of time and space in this word is understood mistakenly as a permanent power, placing more importance than time. Các bạn nhìn cái chữ màu xanh đó thì nói rằng là cái quan điểm hẹp hòi là cái chỉ xem thời gian và không gian chỉ bị giới hạn ở trong thế giới này mà thôi, thì quan niệm đó là một cái quan niệm sai lầm. Nhưng mà thế giới ngày nay thì lại xem quan niệm đó là đúng và đề cao cái sức mạnh lâu dài của quan niệm ấy, và coi nhẹ cái khái niệm về thời gian thực sự. Time here means a chronological time, not the chirological time, which is God's time or God's grace. Thời gian thực ra phải được hiểu như là thời gian mang tính vũ trụ, mang tính toàn cầu. Thời gian là thời gian của Thiên Chúa, trong Thiên Chúa. All right. The principle of peace number 2, unity prevails over conflict. Nguyên tắc thứ hai, việc xây dựng hòa bình, đó là hợp nhất, việc hiệp nhất thì phải chiếm ưu thế hơn và hơn cái việc là mâu thuẫn. Okay. It is the willingness to face conflict head on, to resolve it, and to make it a link in the chain of new process. Blessed are the peacemakers. He used that at the site of the gospel. Có ý đó là chúng ta phải sẵn sàng để đối diện với các thách thức, mâu thuẫn ở phía trước và sửa chữa lại nó và biến nó thành một cái mắt xích cho một cái tiến trình mới tốt đẹp hơn. Đây là ý nghĩa của cái câu nói tin mừng, đó là phúc cho ai xây dựng hòa bình. He focused more on the communion rather than disagreement and also solidarity.
Ở đây thì Ngài nhấn mạnh đến vấn đề hiệp nhất, vấn đề hiệp thông hơn đó là vấn đề chia rẽ. And principle of peace number 3, realities are more important than ideas. Nguyên tắc thứ ba vì xây dựng hòa bình đó là thực tế thì quan trọng hơn là ý tưởng. It is important to keep your thoughts from being out of the touch with the reality. Việc quan trọng cần phải lưu tâm đó là phải giữ mình khỏi những tư tưởng mà thiếu thực tế. In other words, you have to keen on this reality, not the something abstract. Nghĩa là chúng ta phải nhìn mọi việc với con mắt thực tế, chứ không có phải nhìn nó một cách trừu tượng bay bổng ở đâu. So in paragraph 32, Pope Francis recommend to religious readers, if you, religious readers, are very clear and logical, but people do not understand you or don't follow you, you should not blame people, but rather reflect on the whether they is stopped into pure thought. Ngài ngỏ lời đến với những vị lãnh đạo tôn giáo. Nếu mà họ đã rất rõ ràng và hợp lý ở trong những cái hành động, những cái phát biểu của họ, nhưng mà dân chúng lại không thể hiểu được và không thể theo được, thì các vị ấy phải không có được phép là kết án, đổ lỗi cho dân chúng, nhưng đúng hơn là phải phản tỉnh lại xem những điều mà họ đang nói, đang làm thì có xuất phát, nó có phải là một cái tư tưởng tinh tuyền hay không. Pope Francis, regard the incarnation as the base theological articulation in order to explain, apply for the to the reality, the principle. Realities are important, more important than ideas. Thì Đức Francisco nối kết cái việc mà nhập thể của Chúa Giêsu với lại cái việc phúc âm hóa. Thì Chúa Giêsu nhập thể đó là một cái gì đó thực tế, và phúc âm hóa cũng phải có tính thực tế giống như vậy. Incarnation, by incarnation here means God has become a man, which is conversation between God and the creative world. Đây nói đến Thiên Chúa đã làm người, thì thực ra điều đó cho thấy là tôn giáo, giáo hội cũng phải trở nên là con người cho con người. It is the theological basis for why dialogue between the Word and evangelization is essential. The dialogue between the church and the Word is essential to evangelization. Chính điều đó mà cũng giải thích được lý do tại sao mà cái việc đối thoại đó ngày nay thì lại là cái điều rất quan trọng cho việc phúc âm hóa, vì nó có tính thực tế. Principle of number 4, principle of peace number 4, the whole is greater than the part. Nguyên tắc thứ tư đó là cái toàn thể thì hơn là cái thành phần. The genius of each and all people receives in its own way the entire gospel and embodies it in expression of prayer, fraternity, justice, struggle, and celebration. Ngài nói rằng cái khôn ngoan của mỗi người là biết đón nhận toàn thể tin mừng theo cách riêng của nó và trở thành hiện thân của tin mừng qua lời cầu nguyện, qua tình huynh đệ, công bằng, đấu tranh và qua những cử hành. What do you mean by the whole? According to the gospel, good news, God, the merciful God, never allow none of his little ones be lost. Think about the lost sheep. Ý nghĩa của cái toàn thể ở trong tin mừng thực sự là gì? Ý nghĩa đó thì chúng ta có thể tìm ra qua cái dụ ngôn về là
một cái chú cừu bị lạc đó, thì là ý nghĩa của việc toàn thể, ý muốn nói rằng không có một ai sẽ bị bỏ rơi. Đó là ý nghĩa của cái toàn thể tin mừng. The gospel has an intrinsic, from born to be born, like this, intrinsic principle of totality, which means until it has brought all men, women together at table in God's kingdom, the whole is greater than the part. Cái tính toàn thể thì là một nguyên tắc ẩn tàng nội tại ở trong tin mừng, nghĩa là tin mừng sẽ là tin mừng thực sự khi mà nó được loan báo cho mọi người, mọi dân tộc, chứ không chỉ là nó chỉ dành cho một số ít. All right. We have two more slides, which are about the dialogues. Chúng ta có 2 slide nữa là kết thúc, nói về việc đối thoại. Dialogue with the society and science. Đối thoại với xã hội và khoa học. Evangelizing mission activities to promote peace are also possible through dialogue between faith and science. Những hoạt động phúc âm hóa, truyền giáo là để thăng tiến hòa bình đó, thì cũng khả dĩ qua việc đối thoại giữa đức tin và khoa học. Faith is not afraid of reason, but rather faith pursues and trusts reason. Đức tin thì không có sợ hãi cái lý luận, suy lý, nhưng đúng hơn thì đức tin phải đi tìm và phải tin vào cái lý trí. It is important to note that the reason is that the light of reason and the light of faith both come from God. Điều quan trọng là chúng ta phải biết rằng ánh sáng của lý trí đó và ánh sáng của đức tin là đều đến từ Thiên Chúa cả. So there is no contradiction between the two. Cả hai không có gì mâu thuẫn nhau hết. So coming down to the last line of this slide, faith does not oppose them, but in many cases the church is slow or late to catch up. Để cái dòng vô xanh cuối cùng đó nói rằng đức tin thì không có mâu thuẫn với lý trí. Thế nhưng trong nhiều trường hợp thì giáo hội cũng tỏ ra là cũng chậm hoặc In là other words, trễ để mà đi theo với nhịp của thế giới khoa học. In other words, church need to have such the science as the one of the sources for theology, one of the sources for the pastoral policy or pastoral strategy. Điều đó có nghĩa, ý muốn nói là khoa học phải được xem như là một cái nguồn để cho việc nghiên cứu thần học, cho những chiến lược mục vụ ở trong giáo hội. Another contribution of dialogue to peace is dialogue with other religions. Chữ kết khác của đối thoại là đối thoại với các tôn giáo khác. Interfaith dialogue is a prerequisite, the condition for world peace, and therefore the duty of Christians as well as of other religious communities. Đối thoại liên đức tin, liên tôn đó là một cái đòi hỏi tiên quyết cho hòa bình thế giới ngày nay, và vì thế đó cũng là nhiệm vụ của các Kitô hữu cũng như các cộng đoàn tôn giáo khác. Justice and peace-seeking dialogue is an ethical task that goes beyond the practical aspects and creates new social conditions. Công bằng và hòa bình đó
mà được thấy nơi việc đối thoại đó là một cái nhiệm vụ đạo đức, mà cái việc đó thì nó vượt qua những cái chiều kích thực tế và nó tạo ra những cái hoàn cảnh xã hội mới. In paragraph 255, Pope Francis pointed out dialogue with Judaism, dialogue with Islam, etc. is important. Healthy pluralism, which respects differences and values as they are, does not involve privatizing religions. Đối thoại với Do Thái giáo, với Hồi giáo, vân vân, thì cái gọi là chủ nghĩa đa nguyên một lành mạnh đó, nghĩa là đa tôn giáo lành mạnh đó, thì nó tôn trọng những sự khác biệt, những giá trị khác nhau như mỗi tôn giáo có. Nhưng mà điều này thì lại không có liên can gì đến cái khái niệm gọi là các tôn giáo tự cá nhân hóa chính họ. The privatizations of religions attempts to reduce religion to a silent and vague personal conscience, which is different one from another. So don't make the religion reduce the personal one, or to confine it within the fences of churches, synagogues, or temples. Cái việc cá nhân hóa các tôn giáo đó, thì ý nói đến là những nỗ lực mà giảm thiểu tôn giáo xuống một cái lương tâm cá vị, mà ở trong cái thế giới lương tâm đó, nó là một cái thế giới là mờ ảo và âm thầm, rồi không ai biết được. Hoặc là việc cá nhân hóa những cái tôn giáo cũng có nghĩa là nhét tôn giáo vào trong những bức tường của giáo hội, của hội đường và của đền thờ. All right. This is question 4 group discussion. Number 1, what is your understanding of integral human development? For the beggar Lazarus, liberation from the state of being beggar is a genuine human development. What should be yours and your neighbors? Number 2, Pope Francis' view on the church is field hospital. What is your understanding of this? How can you realize it in your situation? Có 2 câu hỏi để thảo luận cho các bạn. Câu hỏi thứ nhất, bạn hiểu như thế nào về việc thăng tiến con người toàn diện? Đối với anh ăn xin Lazaro, sự thăng tiến con người thực sự chính là sự tự do khỏi tình trạng ăn xin. Còn đối với bạn thì sao? Câu hỏi thứ 2, tầm nhìn của Đức Francisco về giáo hội, đó là giáo hội như một bệnh viện dã chiến. Bạn hiểu như thế nào về quan điểm này? Và bạn làm thế nào để bạn nhận ra được nó là giáo hội như là bệnh viện dã chiến đó ở trong hoàn cảnh của bạn? Đó là 2 câu hỏi. Thank you very much for your listening and translating also. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và thông dịch.